tranh Nga-Ukraine ngày 10 tháng 3, binh lính Ukraine đầu hàng tại Kursk. Theo Telegraph, lực lượng Nga sắp hoàn tất vòng vây tại Kursk khi các đơn vị Ukraine vật lộn để duy trì tuyến phòng thủ. Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev cho biết vào ngày 9 tháng 3 rằng cái nắp nồi gần như đã đóng, ám chỉ đến chiến thuật bao vây nhằm cô lập quân đội Ukraine trong khu vực. Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố vào cùng ngày rằng họ đã kiểm soát được 3 khu vực quan trọng khác tại Kursk, bao gồm Malaya Lokhina, Cherkasiko Porechony và Kosista. Cuộc giao tranh tại Kursk trở nên căng thẳng hơn sau khi quân đội Nga đột phá qua các tuyến phòng thủ của Ukraine ở phía nam Suria. Một số báo cáo từ Ukraine cho biết lực lượng Nga đã sử dụng đường ống dẫn khí đốt để xâm nhập sâu vào khu vực, gây áp lực mạnh lên tuyến phòng thủ của đối phương. Trong những ngày gần đây, lực lượng Ukraine phải đối mặt với áp lực từ các cuộc tấn công pháo binh liên tục của Nga, khiến việc tiếp tế và luân chuyển quân trở nên khó khăn. Theo hãng thông tấn TASS, một nhóm quân đội Ukraine tại Cherkasiko Porechony đã chấp nhận đầu hàng trước cuộc tấn công mạnh mẽ của Nga. Giới quan sát cho rằng quân đội Ukraine có thể chỉ duy trì sự hiện diện của mình tại Kursk thêm khoảng 2 tuần nữa trước khi phải rút lui hoặc đối mặt với nguy cơ bị bao vây hoàn toàn. Trong khi đó, việc Mỹ đình chỉ viện trợ quân sự và hạn chế chia sẻ thông tin tình báo đã khiến Ukraine gặp nhiều trở ngại hơn trong chiến lược đối phó với Nga. Moscow tuyên bố giành lại quyền kiểm soát Kursk, đòn giáng mạnh vào tuyến phòng thủ của Ukraine. Theo hãng thông tấn RIA Novosti, quân đội Nga tuyên bố đã giành lại quyền kiểm soát 3 khu vực, Malaya Lokhnia, Cherkasiko Porechony và Kosista ở tỉnh Kursk. Bộ Quốc phòng Nga khẳng định lực lượng của họ tiếp tục đẩy lùi quân đội Ukraine tại khu vực này. Nhóm phân tích tình báo Deep State cũng xác nhận rằng Nga đã giành lại quyền kiểm soát Malaya Lokhnia và Martinova, cách trung tâm Suria khoảng 9 km. Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev cho biết Moscow sắp hoàn tất việc bao vây quân đội Ukraine tại đây. Trong khi đó, theo hãng thông tấn Ukraina Prava, các lực lượng Ukraine đang cố gắng ổn định tình hình nhưng phải đối mặt với những thách thức lớn do các tuyến tiếp tế bị cắt đứt. Nhà hoạt động Sergei Stenkenko cho biết các nguồn lực hậu cần ở Kursk đang gặp khó khăn nghiêm trọng. Ukraine đã hy vọng rằng cuộc tấn công Kursk vào tháng 8 năm 2024 sẽ buộc Nga phải huy động lực lượng từ mặt trận Donbass để bảo vệ biên giới. Tuy nhiên, Nga đã nhanh chóng tăng cường lực lượng và duy trì áp lực trên cả hai mặt trận. Một số nguồn tin quân sự Ukraine tiết lộ rằng Kiev có thể rút quân khỏi Kursk trong vòng 2 tuần tới do không gian chiến đấu bị thu hẹp đáng kể. Nga thắt chặt vòng vây, quân đội Ukraine ở Kursk lâm nguy. Theo RIA Novosti, quân đội Nga tuyên bố đã thắt chặt vòng vây ở khu vực Kursk, khiến hàng nghìn binh lính Ukraine có nguy cơ bị bao vây hoàn toàn. Đây được coi là bất lợi lớn đối với Ukraine, khi Tổng thống Zelensky hy vọng sẽ duy trì lực lượng ở Kursk làm đòn bẩy trong các cuộc đàm phán với Moscow. Tình báo nguồn mở cho thấy trong 3 ngày qua, Nga đã giành lại nhiều vị trí chiến lược, gần như chia cắt lực lượng Ukraine và cắt đứt các tuyến tiếp tế quan trọng. Kênh Telegraph cho biết quân đội Nga chỉ còn khoảng 6 km nữa là có thể khép vòng vây, khiến khoảng 2.000 binh lính Ukraine rơi vào tình thế khó khăn. Cuộc phản công nhanh này có sự tham gia của Lữ đoàn Thủy quân lục chiến 810 của Nga. Lực lượng này chiếm đóng khoảng 9 km từ Guevo đến ngoại Olesnia. Theo Deep State, khoảng 3/4 lực lượng Ukraine ở Kursk đã bị bao vây, chỉ còn một hành lang trên bộ dài khoảng 1 km và rộng chưa đến 500 m tại điểm hẹp nhất. Nga đang tiến gần hơn đến khu vực này để cắt đứt hoàn toàn tuyến tiếp tế duy nhất còn lại của Ukraine. Trong khi đó, Ukraina Prava dẫn lời một quan chức quân sự Ukraine thừa nhận rằng tình hình hậu cần ở Kursk ngày càng khó khăn, vì tất cả các cây cầu gần Sudia đã bị phá hủy, gây ra sự gián đoạn nghiêm trọng trong việc cung cấp đạn dược và nhiên liệu. Phân tích của nhà quan sát quân sự Jan Markvet cho biết Ukraine đang phải đối mặt với một lựa chọn khó khăn, hoặc cố gắng giữ Kursk vì giá trị chính trị của nó hoặc chấp nhận rút lui. Nếu rút lui, Ukraine có thể mất tất cả lợi thế đàm phán của mình. Phóng viên chiến trường Nga Yuri Kotenok cho biết lực lượng Ukraine đã di chuyển rất nhiều thiết bị từ Suria đến khu vực gần biên giới nhưng đang chịu áp lực rất lớn từ hỏa lực pháo binh và máy bay không người lái của Nga. Quân đội Ukraine đã tiến hành một số cuộc phản công để giảm bớt áp lực ở Kursk, nhưng họ đã không thành công. Theo Dnipro, một số binh sĩ Ukraine cho biết họ có thể rút lui trong khoảng 2 tuần nữa nếu tình hình không được cải thiện. Trong khi đó, việc Hoa Kỳ đình chỉ chia sẻ thông tin tình báo với Ukraine đã khiến chiến lược phòng thủ ở Kursk trở nên khó khăn hơn. Các chuyên gia cảnh báo, nếu Ukraine không thể xoay chuyển tình hình, Nga có thể áp dụng chiến thuật siết chặt miệng túi, kiểm soát hoàn toàn khu vực Kursk.